Xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con đã lớn khôn của Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình hân hạnh nhận được sự tài trợ bởi nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk. Thưa quý vị, hiện diện ngay tại phim trường của chúng ta ngày hôm nay có một vị khách mời rất là đặc biệt. Cô có một cậu con trai với cái tên cũng rất là ấn tượng, đó là bé Cà Phê, năm nay đã 2 tuổi rưỡi rồi. Xin được giới thiệu với quý vị khán giả đó là diễn viên Thanh Thúy. Và một gương mặt thứ hai chính là thạc sĩ Võ Thị Hồng Trước, hiện đang là giảng viên khoa tâm lý giáo dục trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Thúy nè, có con ở cùng với độ tuổi này và khi xem chương trình Thúy thấy như thế nào khi hôm nay được làm khách mời của chương trình nè? Chương trình Con đã lớn khôn thì Thúy theo dõi rất là kỹ. Khi mà mình xem chương trình đó, mình cũng có ý nghĩ ở trong đầu là tại vì con mình bây giờ thì còn nhỏ quá, chứ nếu mà lớn hơn chút xíu nữa thì sẽ cho tham gia chương trình này. Còn ngay bây giờ thì chúng ta sẽ đến với những điều thú vị của chương trình ngày hôm nay. Xin mời hai vị khách mời cùng tất cả quý vị khán giả làm quen với những nhân vật nhí của chúng ta. Hiện tại, những trung tâm thương mại lớn, những công ty, đơn vị kinh doanh tại những thành phố lớn, chúng ta đều có thể bắt gặp bóng dáng của những nhân viên bảo vệ an ninh trong những trang phục trang trọng. Đa phần trong số họ đều đến từ những công ty kinh doanh dịch vụ bảo vệ có uy tín. Điều đó đã góp phần tạo nên hình ảnh chuyên nghiệp, lịch sự và an toàn cho những nơi họ xuất hiện. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với trụ sở của một công ty dịch vụ bảo vệ khá có uy tín trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh để cùng làm quen với nhân vật nhí ngày hôm nay, để xem anh chàng này thú vị thế nào nhé. Anh chàng bảo vệ nhí này tên thật là Bùi Nguyễn Long Hoàng, tên thường gọi là Tiger, 3 tuổi 7 tháng. Bất cứ ai dù mới gặp Tiger đều dễ dàng ấn tượng với cậu bé với ngoại hình ngộ nghĩnh đáng yêu của anh chàng. Gia đình Tiger có một công ty cung cấp dịch vụ bảo vệ. Từ nhỏ, cậu bé đã được ba cố gắng rèn luyện cho một cá tính mạnh mẽ, sự tự lập trong nhiều hoàn cảnh khác nhau. Người bạn sẽ đồng hành cùng Tiger trong hành trình ngày hôm nay là cô bạn cùng học tại trường mầm non, Minh Thư, 5 tuổi. Giống như nhiều cô gái nhỏ khác, bé Minh Thư rất nữ tính và thích làm điệu. Cô bé thường tự tay tạo cho mình các kiểu cột tóc xinh xắn và mới lạ. Hôm nay, hai bạn nhỏ được nghỉ học, mẹ Tiger đưa hai bạn lên công ty của gia đình chơi. Buổi chiều bố giao cho hai bạn một nhiệm vụ quan trọng. Hồi nãy bố định hứa là cho hai đứa đi chơi siêu thị mua đồ. Nhưng bây giờ bố cũng bận mà mẹ cũng bận việc mất rồi. Bây giờ bố dặn nhé, con đi xe với một chú nhân viên của bên mình. Chú là làm gì? Chú là nhân viên của bố, chú tí nữa con đi cùng với chú đi xuống đưa tập tài liệu cho cô Nhung dùng với bố như nghe chưa? Cô Nhung đội phó của Lotte á, rồi bảo là bố Hùng gửi. Rồi, đây nhớ này, nhớ xuống đó gặp ai chưa? Dạ. Gặp ai? Gặp cô Nhung. Làm cái gì? Đội phó. Rồi, bây giờ bố đưa tiền cho con này. Con nhớ mua dao cạo râu cho bố nha. Dạ. Mẹ dặn Thư mua cái gì nhỉ? Mua đồ cái gì ha? Mua bàn chải đánh răng nha. Vậy là nhiệm vụ mà chỉ huy bố giao đã rõ. Giờ thì chàng vệ sĩ nhí cùng cô bạn đồng hành của mình mau lên đường thực thi thôi nào. Lần đầu tiên anh chàng vệ sĩ nhí này đi thi hành nhiệm vụ nên vị chỉ huy bố dặn dò rất kỹ càng. Rồi khi nào mà xong việc á, con phải hỏi mấy giờ chú quay lại đón con. Đi làm việc cho bố nhớ phải tập trung làm việc nghe chưa? Chúc con lên đường hưởng lộ bình an. Bye. Giờ thì lên đường thẳng tiến tới Lotte Lê Đại Hành thôi nào. Quãng đường từ công ty Long Hoàng tới Lotte Lê Đại Hành khá xa, dài hơn 8 km. Tuy nhiên, quãng đường này lại không phải là trở ngại trong thử thách này đối với Tiger và Minh Thư vì đã có xe tuần tra của công ty tiện đường đưa hai bé đi cùng. Điểm quan trọng nhất đó chính là việc làm cách nào Tiger và Minh Thư có thể tìm được cô Nhung, đội phó đội bảo vệ Lotte để giao tập hồ sơ của ba. Sau đó, hai bé sẽ phải rẽ qua siêu thị chọn mua cho chị gái của Minh Thư bàn chải và kem đánh răng, cũng như mua dao cạo râu cho bố Tiger. Không biết cuộc hành trình thực thi nhiệm vụ đầu tiên của anh chàng vệ sĩ tí hon cùng cô bạn đồng hành sẽ đem lại điều gì thú vị đây? Chúng ta thấy ở đây bố có một cái cách giao công việc rất là bài bản, rất là nguyên tắc, đúng không? Mình thấy bạn Tiger thì có vẻ là không nhớ lắm bằng cái bạn Thư. Ba đang ngồi chỉ thì leo lên leo xuống, leo lên leo xuống, không tập trung, đúng không ạ? Tiger có cái vẻ nam tính. Mình cũng ấn tượng cái cách mà bố dạy cháu như thế nào, tức là nó rõ ràng, đâu ra đấy, giao nhiệm vụ rồi có kiểm tra, rồi có dặn dò, rồi có chúc thượng lộ bình an. Thế những cái đó thì mình thấy cái cách mà bố đối xử, ứng xử và dạy dỗ Tiger thì khá là phù hợp với một bé trai. Nhưng mà mình vẫn mong là có tình cảm hơn một chút và có cái khuyến khích nhiều hơn. Với bố thì nó hơi nguyên tắc, đúng không? Bố cho con nhiều nguyên tắc. Bây giờ thì hai nhân vật nhí của chúng ta sẽ bắt đầu thể hiện mình và
thực hiện cái nhiệm vụ quan trọng mà bố giao ngày hôm nay? Cô ăn trang Đây chính là bài hát yêu thích nhất của anh chàng Tiger. Anh chàng Tiger đương nhiên không thể bỏ lỡ cơ hội thể hiện với cô bạn của mình. Niềm say mê âm nhạc của Tiger cũng mau chóng chuyển sang cho cô bạn đồng hành. Không thể nghe được. Chỉ có điều, đố ai nghe rõ được hết lời mà hai ca sĩ này đang hát đấy. bài khác Những bài hát dường như đã giúp con đường có vẻ ngắn hơn thường lệ. Chẳng mấy chốc mà đã tới trung tâm thương mại Lotte rồi. dạ Rồi, đi xuống. Bây giờ mấy giờ Tiger xuống đây? Nửa tiếng nha. Nửa tiếng Tiger làm xong rồi Tiger xuống đây nha. Giờ chú Dương phải đi luôn rồi nhá. Chú Dương đi công việc, Tiger lên làm đi nha. nào cùng vui bình minh. Nhưng lạ chưa, hai bé chưa vào Lotte luôn mà còn làm gì thế kia? Thích mà được điên mình. Dạ, đây là lần đầu tiên Minh Thư được tới đây chơi. Cô bé không khỏi cảm thấy choáng ngợp và hứng thú với mọi cảnh vật xung quanh trong khu nhà. Nhìn cái kiểu của ảnh không? Còn đối với Tiger, đây là lần đầu tiên cậu bé được tin tưởng và cho phép ra ngoài một mình. Bạn nào cũng có thú vui riêng, thế nên chỉ một lúc đã thành ra thế này. cho tôi một lý ý wow toàn dễ thương quá ba ơi Này hai bạn, nhiệm vụ chính bà giao ngày hôm nay rất quan trọng đấy nhé. đây Vậy là cuối cùng, Tiger và Minh Thư cũng nhớ ra nhiệm vụ chính của ngày hôm nay. Nhưng nhầm cửa rồi hai bạn ơi, đây là lối vào khu căn hộ cơ mà. Minh Thư có vẻ bị choáng ngợp bởi sự bề thế và sang trọng của tòa nhà. Dễ thương không? Minh Thư không có biết được là Tiger đang lo lắng lắm. đây tôi đi mua mẹ Lần này thì rất may là Minh Thư đã tìm được lối vào chính xác rồi. cô Dung ở trong đây có thành bạn giải mà có kem đánh răng mà Tuy nhiên, anh bạn Tiger lại đi đâu mất rồi? Riêu mua kem đánh răng mua kem đánh Ảnh cứ đánh cái lưng ra. Nhưng gần như ngay lập tức, hai bạn nhỏ gặp phải chướng ngại đầu tiên. Đây là khu vực dành cho đường cầu thang xuống, thì đương nhiên không thể dùng để lên lầu rồi. được đi ra đi nhưng mà ở đây có kem đánh răng Nhưng trung tâm thương mại này có diện tích khá lớn, nên để hai bạn nhỏ tìm được cầu thang lên không phải là việc đơn giản. bố gì thầy gom đi lộn đường hả đường này thầy gom Các gian hàng tại tầng trệt được sắp xếp san sát dạng ô bàn cờ đã vô tình tạo thành một mê cung rắc rối đối với các bé. Vậy nên chỉ một lúc thì chuyện đã thành ra thế này. Nghiệp anh Tiger. Ôi đâu rồi? chị lại gì đã ra đâu vậy Trời ơi, Tiger khóc rồi kìa. bạn ơi bạn đi đâu thế Ôi dễ thương á. Bạn ơi, bạn đi đâu thế? Trời, tao nghe bố. giày cũng tay cao cao đó xong bạn đi lạc đường
Nhưng không muốn cô bạn đồng hành lại đột nhiên biến mất thêm lần nữa, Tiger kiên quyết không rời tay cô bạn. Không thấy cô Nhung rồi. Không thấy cô Nhung ở đâu. Nhung đâu? Không thấy. Chắc ở đây. Không. Nhưng mà đúng lắm. Chú ơi chú. Chú ơi chú. Chú ơi chú. Cậu không biết bên này. Trường mọc đây người ta có. Cuối cùng sau gần 10 phút vòng quanh các gian hàng thì đôi bạn nhỏ cũng đã tìm được cầu thang lên tầng trên. Vậy là Tiger và Minh Thư đã quyết định sẽ ghé ngang siêu thị ở lầu 2 để mua đồ trước, tranh thủ cùng đi tìm cô Nhung luôn. Chú ơi! Chú ơi chú! Chú ơi! Chú kem đánh răng ở đâu? Ở lầu 3 luôn. Cảm ơn chú. Hóa ra tầng 2 này siêu thị chỉ dành để bán các mặt hàng thực phẩm và đồ tươi sống thôi. Còn các mặt hàng khác được bán tại khu siêu thị tầng 3. Lần này. Nhưng lên đến tầng 3 thì tình hình cũng không khả quan hơn khi mà có quá nhiều loại hàng hóa thế này. Bánh vàng. Chú bảo vệ ơi, kem đánh răng ở đâu? Cô bạn Minh Thư rất thông minh khi tìm ngay các chú bảo vệ trong siêu thị nhờ chỉ dẫn. Nhưng việc quan trọng nhất là tìm cô Nhung thì sao không tiện thể mà hỏi luôn nhỉ Minh Thư ơi? Chú ơi chú, kem đánh răng ở đâu? Lớn á cô. Cảm ơn chú, đánh răng nè. Nhưng mà mua bàn chải mà. Đúng là con gái đi mua hàng có khác, phải mất rất nhiều thời gian để đắn đo lựa chọn ra một món hàng ưng ý. Còn anh Tiger thì lại trở nên lóng ngóng thế này đây. Không được. Rớt hết rồi hả? Em bên điện. Không phải đây. Để hí đi. Anh cái này hay lâu trò kia đó. Giờ thì Tiger chuyển đối tượng quan tâm qua mấy loại bàn chải nhiều màu sắc này. Hồi cái đó của người lớn. Cái này. Mùa này ha. Ha. Mùa này ha. Mua không? Cứ có xương ngân nè. Để lấy tròn cây. Xèn dưa. Trong lúc cô bạn còn đang mải mê đắn đo để chọn kem đánh răng cho chị hai thì Tiger quyết định chuyển hướng. Cô, cái cây lâu của bố lên rồi. Cảm ơn cô. Dễ thương không? Tiger đã thực sự gặp khó khăn trong việc xác định phương hướng để tìm ra được vị trí chính xác của quầy dao cạo râu. Cô cái cạo râu ra rồi cô ơi. Tội nghiệp con không? Chú ơi. Hỏi chú ơi. Chú ơi. Cái cạo râu của bố ra rồi. Chải. Chú đâu có biết được chị. Trong khi đó, cô bạn Minh Thư đã chọn xong loại bàn chải và kem đánh răng ưng ý. Cô bé quyết định trợ giúp cậu bạn nhỏ của mình. Đây hả? Cô cái râu ơi. Rồi cô ơi. Cái râu. Tội nghiệp anh Tiger đi hỏi hết người này tới người kia. Vòng lại. Cái râu. Chịu cây này không? Chịu cái này không? Chịu cây này không? Chịu không? Chịu gì đó? Chịu gì đấy? Vậy là mọi món đồ cần mua đã được hoàn tất. Giờ chỉ còn việc tính tiền và tiếp tục nhiệm vụ quan trọng nhất thôi. Nhưng... Ủa tính tiền đâu đây? Xe gì đây? Hỏi cô. Khi vô tình thấy trái banh ai đó đánh rơi thì Minh Thư không hề bỏ qua. Vậy, đi cho nó. Nhưng rốt cuộc lại thành ra thế này đây. Mua ống sạch mua. Mua bóng xanh. Ống sạch nào? Ống sạch, đấy rồi, đây. Quả banh này sẽ được hai bạn nhỏ dành làm quà cho ai đây nhỉ? Ba của Tiger hay chị hai của Minh Thư đây? Mua máy bay. Hả? Máy bay của bạn nói là con rồi. Một lời nhắc nhở rất chính xác và đúng lúc của cô bạn Minh Thư. Không nên tự ý mua quá nhiều đồ chơi mà chưa được sự đồng ý của ba mẹ. Cô ơi, cô trái banh có tính tiền không? Đã là hàng hóa thì món nào cũng cần phải trả tiền chứ, Minh Thư ơi. Cô lấy cái bao đi cô.
Cái này một. Thu đâu rồi cô ơi? Thư đâu rồi cô ơi? Có tiền không đưa con? Đưa cho cô kìa. Hình như anh chàng Tiger lại quên bén rằng mình đang là thủ quỹ. Có tiền. Từ từ. Từ từ, dễ thương không? Cô qua bên thấy tiền này. Con sách cho. Con sách không nổi, con sách. Trời ơi. Hai bạn còn rất cẩn thận khi lấy đầy đủ cả hóa đơn cho ba thế này. Con ba. Đi xuống. Đi xuống. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Vậy là nhiệm vụ mua hàng đã xong xuôi, giờ còn lại nhiệm vụ tối quan trọng, giao hồ sơ cho ba thôi. Chú bảo vệ ơi. Cô Dung ở đâu? Cô Dung á. Cô Dung á. Minh Thư à, trung tâm thương mại rộng lớn thế này lại có bao nhiêu là người, nếu chỉ hỏi vậy thôi thì chú bảo vệ chịu thua là phải rồi. Đừng chạy nha. Vậy là hai bạn nhỏ đã trở lại vị trí cửa ra vào khu thương mại. Không lẽ hai bạn định bỏ cuộc tại đây hay sao? Mà ơ kìa, anh chàng Tiger lại đi đâu, chỉ để lại Minh Thư một mình thế này. Thì ra là... Chú bảo vệ ơi. Cô Dung lên rồi. Trong lúc cô bạn thân không để ý, thì anh chàng quyết định tự mình chủ động đi tìm cô Nhung một lần nữa. Con nhớ nhầm tên. Trong khi đó, cô Nhung có lẽ đã biết trước ý định của cậu bạn thân, nên Minh Thư có vẻ khá bình tĩnh trước sự biến mất của anh bạn. Chú ơi, chú con rồi chú. Chú của con. Chú ơi. Không biết anh chàng Tiger bối rối khi đi tìm cô Nhung đến mức độ nào mới có thể khiến các chú bảo vệ cũng phải bối rối theo thế này. Chú ở gì đó? Có lẽ do quá lo lắng nên anh chàng đã quên nói vế quan trọng nhất là vai trò đội phó của cô Nhung, nên lại thành ra gây khó hiểu cho các chú bảo vệ, dù anh chàng vẫn kiên trì đi tìm và giải thích. Đã rút ra được kinh nghiệm từ lần lạc đầu tiên nên cô bé Minh Thư đã quyết định ngồi chờ cậu bạn một chỗ. Nhưng đã 10 phút trôi qua, lần này thì cô bé đã sốt ruột với cậu bạn thực sự. Vòng vòng đã lâu mà vẫn chưa tìm được cô Nhung, cô bạn đồng hành cũng biến mất, cậu bé Tiger đã bắt đầu lo lắng và thực sự tủi thân. Trong khi đó, mọi địa điểm đã ghé qua đều được Minh Thư cẩn thận tìm kiếm lại cậu bạn. Rất may khi đi đến tầng 3 thì... Hú hồn Tiger nhé! nào cũng vui bình minh. Đi đâu nữa? Mình đi đi. Mình đi ở đây. Đi xuống gặp cô dâu. Giờ thì quyết định cuối cùng của đôi bạn sẽ là cùng trở lại cửa ra vào ban đầu. Con đã bây giờ lớn khôn. Tia nắng trong đời. Mẹ ơi con yêu mẹ nhất trên chân gian. Chú ơi. Con kiếm ai? Không thấy cô dâu. Cô thấy cô Dung. Con kiếm cô Nhung nào? Cô Nhung bảo vệ. Có bạn Minh Thư ở bên, Tiger đã có vẻ bình tĩnh để trình bày lại gãy gọn và đầy đủ thông tin hơn với chú bảo vệ. Con kiếm cô Nhung để làm gì? Cô kiếm cô Nhung để con đưa tiền nhựa cho cô Nhung. Đó có 8 tiền cho cô Dung. Hả? Chú gọi cô Dung. Chú đánh lấy cho con đi. Chú tôi Dung con đi. Chú cho con gọi chú. Không được. Chú đi tí đi. Con kiếm máy con không được rồi. Con kiếm từ đấy giờ con mệt lắm. Con giúp con được rồi. Chú giúp con đi. Chú giúp con được, chú giúp con đi. Trời ơi. Trời ơi, tội nghiệp quá à. Rồi chú gọi. Có vậy chứ, giờ thì việc tìm được cô Nhung rất đơn giản phải không nào? Em vô á. Có cái cô của mình đó rồi. Cái tôi. Con bé này là chị. Cô. Tìm cô gì? Ai gửi cho cô? Bố. Bố con đây làm bố của mẹ Cúc. Tiger đứng đây để cô nói chuyện với bà này nhá.
Dạ anh Hùng ơi. Dạ, em có anh gửi cái gì cho em ở trên siêu thị á? Con Bim đưa cho em á. Em đang ở siêu thị, đang đứng chỗ Bim á. Đang đứng ở chỗ em. Tại vì bây giờ mới tìm thấy không tìm thấy, cho nên em phải ra điện cho anh là xem có đúng là tìm em để đưa cái tài liệu đấy không. Thế anh nói chuyện với bé nha anh nhá. Dạ vâng. Gặp ba đi. Ba nói chuyện với. Gặp ba nói chuyện với ba. Đào ơi. Bố. Bố ơi. Đào giờ con thôi Dung rồi. Vậy là sau một cuộc phiêu lưu dài đáng nhớ và không ít fan hú vía, anh chàng Tiger và cô bạn đồng hành Minh Thư cuối cùng cũng đã thực hiện được hết nhiệm vụ bố giao, chuyển tập hồ sơ tới tận tay cô Nhung, mua rào cạo râu cho bố và lại còn mua bàn chải và kem đánh răng cho chị hai nữa. Sau cuộc hành trình này, Tiger và Minh Thư cũng đã có thêm một bài học mới là phải tập trung hơn mỗi khi nghe người lớn dặn dò. Khi nói chuyện thì phải bình tĩnh và nói mạch lạc đủ ý để người khác hiểu mình hơn nữa. Giờ thì cùng ngồi nghỉ và đợi xe đến đón là có thể về khoe chiến công với bố rồi. Và con mong mẹ không bao giờ khóc, chỉ có tiếng vui cười ca hát vang. Vì con muốn nói một điều duy nhất, mẹ ơi yêu mẹ nhất trên đời. Từ đầu đến giờ mới có thể cảm nhận được cái nụ cười của Tiger. Khi mà nghe lời của ba rồi thì chắc có vẻ là em yên tâm được phần nào đúng không? Hoàn thành trách nhiệm rồi, nở một nụ cười rất là Tiger. Tiger có nói với chú bảo vệ là chú tìm cô Nhung giùm con đi, là con mệt lắm. Cái câu nói đó nó đơn giản dung dị nhưng mà nó nhiều cảm xúc, phải không? Rồi thêm một cái điều nữa là chú ơi chú giúp con đi, chú giúp con đi, con xin chú. Trời ơi, nghe sao mà nó đáng yêu đến như vậy. Không nghĩ là cậu bé Tiger cứng cỏi gì mà có thể nói được những cái điều đó. Em xin hỏi bố một tí xíu ạ. Thế ở nhà mỗi lần mà bố nhờ con làm giúp một việc gì thì là bố cứ nói theo kiểu rất là nguyên tắc, đó là con trai để con thực hiện cái nhiệm vụ. Có khi nào mà trong cái mệnh lệnh của bố có một chút tình cảm không ạ? Tiger thì rất là hiếu động. Nhiều khi mẹ hay là ông bà nhiều khi nói Tiger mà không có lắng nghe nhiều. Nhưng mà khi mà bố dạy Tiger thì Tiger rất là nghiêm túc. Nhiều khi thì chừng bạn gái là Tiger rất là biết sợ. Cho nên cái kiểu của giống như là mẹ thì bao giờ cũng mềm mỏng đúng không Thúy? Đối với Thúy thì sao? Thường thì nếu như mà khi nào mà Thúy nói mà không nghe thì Thúy mang thêm ba ra để mà dọa phụ. Coi như là thêm một người nữa. Nhưng mà anh ơi, em thấy có một cái điểm này nè, em thấy là anh nên mừng là bởi vì bé rất ngoan anh. Có cái tính hiền ở trong đó. Em nhìn thấy ở trên cái nét mặt và cái cách mà cư xử lúc mà bé đang gặp lúng túng như thế nào vân vân. Và cái điểm rất là đặc biệt mà trước cũng ấn tượng đó là trong cái quá trình mà thực hiện nhiệm vụ thì nó khá khó khăn. Mình thấy loay hoay trong một cái siêu thị rất là lớn. Nhưng mà cái nhiệm vụ mà đi tìm cô Nhung á là vẫn nhớ cho đến cuối cùng và vẫn cố gắng nỗ lực để mà thực hiện cái nhiệm vụ đó. Thì trước cho rằng đó cũng là cái nền tảng ban đầu của cái ý chí. Đó cũng là cái thành quả của việc giáo dục gia đình ngay từ bé. Chúng tôi tin chắc là qua mỗi một cái tập phim Con Đã Lớn Khôn thì quý vị khán giả cũng đã thu nạp được cho mình rất là nhiều để chúng ta có thêm kinh nghiệm trong việc truyền đạt và giáo dục con cái của mình. Một lần nữa xin được cảm ơn những vị khách mời ngày hôm nay. Cảm ơn khán giả đã quan tâm theo dõi chương trình và không quên gửi lời cảm ơn đến nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã luôn đồng hành cùng Con Đã Lớn Khôn. Đến đây thì chương trình xin được nói lời chào tạm biệt quý vị. Chú bảo vệ game nó nhăn ở đâu? Cảm ơn chú. Cô, cái cây râu của bố đây rồi. Cảm ơn cô. Chú ơi. Chú cây râu đây rồi chú ơi. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cảm ơn cô. Cô gọi cô Dung lúc đánh đây cho con đi. Con gọi cô. Không được. Con nói con không